standing as we now honor the national anthem of Vietnam. Quân Việt Nam đi, chúng là phiêu quân, bước chân dồn vang trên miền đông ngày xa. Ngời máu chiến thắng hào hùng, súng lại xa trên lũ quân thành ra. Maraming salamat po, Sin Jet. You may now take your seats. To enliven our morning and set an inspiring tone for this momentous occasion, let us begin with a special performance prepared exclusively for today. Please join me in giving a warm round of applause to welcome the Baguitos and the Terpsichorean Performing Arts Academy for our opening act. Sorry. Một vòng văn hóa, một vòng yêu thương, một vòng Việt Nam.